Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh bò hấp rễ tre, là món bánh gợi nhớ về tuổi thơ của biết bao người. Với cách pha bột để cho ra thành phẩm bánh có độ mềm dẻo nhưng dai và đàn hồi tốt, đặc biệt là không bị cứng khi để lâu. Bánh nở mạnh, đều và tạo rễ tre sắc nét từ tâm bánh. Chúng ta sẽ dùng cơm rượu hôm trước mình đã chia sẻ để lên men dậy bột. Cách làm truyền thống này giúp bánh bò lên men có mùi thơm đặc trưng của cơm rượu, rất là ngon luôn. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm bánh bò với mình nha. Các bạn có thể tham khảo những nguyên liệu cần có trong hình dưới đây. Nguyên liệu mình cũng có ghi trong phần mô tả bên dưới video nha. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi 300ml nước dừa tươi. Các bạn nấu cho nước dừa nó ấm lên một chút, giữ nhiệt độ ở khoảng 35 đến 45 độ C. Nước ấm nó giống như mình pha nước ấm để uống được đó. Tiếp theo thì mình sẽ đi xay nhuyễn 200g cơm rượu này. Đây là mẻ cơm rượu mình mới làm hôm trước đó. Nay đã được 5 ngày rồi. Mình dùng máy xay nhuyễn, hoặc các bạn cũng có thể dùng thìa dầm cho nát ra cũng được nha. Cách làm cơm rượu này mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Nếu bạn nào thích thì mình vào tham khảo nha. Sau đó thì mình trộn bột, cho vào thố 400g bột gạo, 100g bột năng. Và mình cho hết chỗ cơm rượu vừa xay vào. Trộn đều lên. Tiếp theo thì mình cho chỗ nước dừa vừa đun ấm vào và mình trộn đều lên nha các bạn. Mình nhồi khối bột này trong vòng 15 phút nha. Nhồi như mình nhồi bột làm bánh mì vậy đó. Động tác như vậy ha các bạn. Công đoạn nhồi bột sẽ giúp bánh được dai hơn đó các bạn. Nếu bạn nào có máy trộn bột thì mình cho vào trộn cho nhanh nha. Hôm nay mình trộn bột bằng tay luôn. Bột cũng khá lỏng á, nên không mất quá nhiều lực để làm như là nhồi bột bánh mì đâu. Xong rồi các bạn, khối bột đã liên kết với nhau và dẻo hơn rồi nè. Mình dùng màng bọc thực phẩm ủ kín và mình đem bánh ủ trong nơi ấm áp nha. Do mình dùng men cơm rượu á, nên khoảng thời gian ủ nó lâu hơn. Mình sẽ ủ từ 8 đến 12 tiếng, tùy theo cơm rượu của các bạn nồng nhiều hay ít nha. Trong lúc chờ đợi bột nở thì mình cho vào nồi 200ml nước cốt dừa, 270g đường, và 300ml nước dừa tươi. Cho nồi lên bếp mình đun với lửa nhỏ vừa. Và mình khuấy cho đến khi đường tan hết là được. Các bạn đừng đun sôi nha, sẽ làm mất đi hương thơm và bị béo của nước cốt dừa đó. Mình để hỗn hợp này ở đây cho đến khi nó nguội lại, còn khoảng 35 độ C thì mình trộn vào bột là tốt nhất. Bột của mình đã lên men rồi nè, và nó nở phồng lên nè các bạn. Tấm màng bọc thì nó bị đẩy phồng lên nè. Các bạn xem, bề mặt bột nó có nhiều lỗ khí đẩy lên. Và mình dùng phới gạt thì thấy bên trong khối bột nó có kết cấu rất là xốp. Như vậy là bột đã ủ thành công rồi đó các bạn. Men đã giúp bột nở và có nhiều khí bên trong. Điều này giúp bánh nở nhanh và sẽ có nhiều rễ tre đều và đẹp nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho hết chỗ nước dừa tươi vừa nấu lúc nãy vào. Đừng nóng quá thì men sẽ bị chết, và đừng nguội quá thì men sẽ kém hoạt động hơn đó. Khuấy đều lên cho hỗn hợp nó tan vào nhau. Sau đó thì mình lượt qua rây cho hỗn hợp thiệt là mịn nha. Bây giờ mình bọc lại bằng màng bọc thực phẩm và mình đem đi ủ trong vòng 1 tiếng. Tiếp theo thì chúng ta đi xay lá dứa để lấy màu. Rồi các bạn để nước lá dứa vào trong tủ lạnh và mình chờ lắng. Mình sẽ lấy phần màu đậm đặc ở bên dưới, còn nước trong bên trên thì mình bỏ đi để bánh của mình không bị đắng nha. Mình chuẩn bị nồi hấp nè. Mình cho khuôn vào sửng. Mình dùng khuôn silicon và khuôn inox nó nhỏ như thế này. Các bạn không cần chống dính khuôn đâu, mình cứ để thẳng vào sửng là được. Cho nước vào và mình nấu sôi.
rồi mình mới cho sửng lên hấp nha. Mình hấp khuôn nóng trước trong vòng 10 đến 15 phút. Khuôn đã nóng rồi, bây giờ chúng ta đổ bột vào ha. Mình đổ bột lưng hoặc đầy đều được. Nếu đổ đầy khuôn bánh nó sẽ bung ra nhìn đẹp mắt hơn đó các bạn. Các bạn đổ nhanh tay và mình đậy nắp lại trong vòng 10 đến 15 phút tùy theo khuôn của các bạn lớn hay nhỏ nha. Mình hấp với lửa lớn ha các bạn. Lưu ý là trong giai đoạn đầu hấp bánh á, mình không nên mở nắp ra xem vì lúc này cần kín hơi cho bánh nở mạnh đó. Các bạn nào dùng nồi inox á, thì các bạn nhớ sử dụng một cái khăn bọc kín nắp nồi rồi mình đậy nắp để khi hấp nước nó không bị rơi xuống mặt bánh ha. Khi bánh đã hấp được 8 đến 10 phút thì mình có thể hé nắp và mình thử bánh bằng que xem bánh đã chín chưa nha. Dùng đầu nhọn xăm vào giữa bánh nè. Nếu thấy đầu que nó không dính bột là bánh đã chín rồi đó. Các bạn xem nè, bánh trắng quá các bạn ơi, nhìn thích lắm luôn á. Bây giờ mình lấy bánh ra ha và tiếp tục mình hấp cho tới hết nha. Với phần bột còn lại thì mình pha màu lá dứa vào, khuấy đều và mình đem đi hấp luôn nha. Khuôn đã nóng rồi, bây giờ chúng ta đổ bột vào ha. Nếu muốn ăn bánh bò thì các bạn nhớ canh thời gian ủ để mình hấp bánh bò cho kịp ăn nha. Mình ủ bột tối hôm trước thì đến sáng hôm sau mình hấp, hoặc là mình ủ buổi sáng thì buổi tối mình hấp. Đợi bánh nguội một chút rồi mình gỡ bánh ra khỏi khuôn. Đối với khuôn inox thì mình dùng dao hoặc dùng tay tách nhẹ để tách khuôn. Khuôn silicon thì quá dễ tháo luôn. Đây là thành phẩm bánh bò của mình đây các bạn ơi. Bánh nở rất đều và đẹp. Bề mặt nứt hình ngôi sao đúng chuẩn luôn. Có thể nhìn thấy rõ các lỗ khí li ti được tạo trên bề mặt bánh. Và đặc biệt là rất là thơm mùi nồng của cơm rượu, mùi thơm của nước cốt dừa và của lá dứa nữa. Tất cả hòa quyện tạo nên cái mùi đặc trưng của bánh bò rễ tre hấp dẫn lắm luôn. Các bạn xem độ đàn hồi của bánh nè. Bánh rất mềm và dai chứ không bị bở. Độ mềm dai sẽ giữ được rất lâu đó các bạn. Để bánh qua hôm sau trong môi trường máy lạnh, bánh vẫn giữ được độ đàn hồi tốt chứ không hề bị cứng luôn. Mình bẻ bánh ra thử cho các bạn xem kết cấu bên trong nha. Rễ tre nhiều và rõ nét chưa nè. Các rễ tre tỏa ra từ tâm bánh, nhìn nó hay quá ha. Những rễ tre này chính là những đường đi của bọt khí hình thành do men khi mình hấp đó các bạn. Vị bánh bò ngọt thanh, mùi thơm rất dễ chịu. Cảm giác mềm dai khi ăn rất là thú vị. Ăn rồi cứ muốn ăn thêm cái nữa. Bánh bò Việt Nam mình đúng là món bánh tinh tế, vừa ngon, vừa đẹp, lại đơn giản dễ làm nữa phải không nè? Chúc các bạn làm bánh bò thật ngon cho gia đình và những người thân yêu thưởng thức nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem, nhớ đăng ký kênh để nhận được những món ăn mới nhất của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nha.